Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Hiện tại Lộc Hàm không có nhận được đại ngôn gì tốt, nhưng thật ra nó cũng không thể hiện được việc nhân khí và nhiệt độ không bằng lúc trước, chẳng qua, hôm nay không giống lúc trước, nhiều việc đã thay đổi rồi, Lộc Hàm và đoàn đội không thể lấy tiêu chuẩn của ngày trước mà áp dụng nữa, dù sao địa vị của cậu ấy không phải kiểu tùy ý mà có thể làm lung lay, có đại ngôn hay không không quan trọng, Đặng Siêu, Trần Hách, Lộc Hàm xem như một thế lực nhỏ trong giới. Ba người cùng rời Keep Running sau đó lại kết hợp tạo nhóm phát triển, Đặng Siêu còn tiến cử Lộc Hàm không ít dự án phim ảnh. Bọn họ tuy rời Keep Running không từ bỏ con đường đi sâu thực tế, dù sao con đường này ngắn hạn lại kiếm tiền nhanh. Vì thế họ tụ tập lại tham gia một show của riêng mình, thân phận cũng thay đổi từ người làm công thành ông chủ, quyền lên tiếng rất lớn. Không chỉ có quyền chi phối nội dung mà lời lãi kiếm được cũng không cần chia hoa hồng cho người khác, bộ ba này có lưu lượng không nhỏ. Cùng đi sâu khẳng định thu hút khán giả, rất nhiều người muốn đi sâu của họ, nhưng họ vẫn lựa chọn khách mời là những lưu lượng đang hot, ý đồ là dùng lưu lượng cộng lưu lượng để thúc đẩy độ hot và phổ biến cho show thực tế của Đặng Siêu, Lộc Hàm, Trần Hách vừa phát sóng đã thu hút được sự chú ý từ khán giả, độ đề tài không nhỏ, ba người liên tục gây cười, chắc rằng mọi người cũng nhìn ra. Show này được thiết kế riêng cho ba người bọn họ, đây cũng là lần đầu tiên họ hợp tác chính thức sau khi rời Keep Running, độ phù hợp vẫn rất cao. Lộc Hàm có lưu lượng, Đặng Siêu có quốc dân độ, Trần Hách có khiếu hài hước, nhưng mà trạng thái của Lộc Hàm trên show cũng khiến nhiều người tranh luận, có người cảm thấy cậu ấy béo lên không ít, đến Đặng Siêu cũng nói nhìn Lộc Hàm béo ra, họ vẫn giữ mối quan hệ tốt đẹp với Baby, nếu show này có thành tích tốt có thể cô ấy cũng sẽ gia nhập. Năm 2020 tài nguyên của nhiều ngôi sao không tốt, nhưng đối với Lộc Hàm có thể nói là năm đổi vận, chủ yếu là do tích lũy. Theo blogger, có cư dân mạng phát hiện ở đêm tất tịch năm nay nghi ngờ Kỳ Mỹ Hợp thực sự bay đến Tây Song Bản Nạp, có người còn tung bản ghi âm người hướng dẫn viên sân bay gọi tên Kỳ Mỹ Hợp tới đăng ký, mà khi đó Vương Nhất Bác cũng đang quay chụp ở nơi này. Trước đó, cặp đôi Vương Nhất Bác Kỳ Mỹ Hợp liên tiếp dính tin đồn hẹn hò khi lộ ảnh xuất hiện cùng nhau ở nhiều nơi, tuy nhiên, phía đại diện công ty quản lý của nam ca sĩ diễn viên đã lên tiếng phủ nhận điều này. Mặt khác, dù người trong cuộc không lên tiếng nhưng tối ngày 8 tháng 11, anh trai của Kỳ Mỹ Hợp đăng lên Weibo nói về tin đồn tình ái của em gái. Công ty truyền thông nào đang lợi dụng điều này để chặn tin tức tiêu cực từ nghệ sĩ nhà mình thế? Ngay lập tức, cái tên đầu tiên được nghĩ tới là Justin Hoàng Minh Hạo, một nghệ sĩ cùng công ty với Vương Nhất Bác gần đây. Thông tin mẹ ruột của Hoàng Minh Hạo nợ một khoản tiền lớn lên đến gần 100 tỷ đồng và dính líu đến 4 dự án gây ảnh hưởng tiêu cực đến tiếng tăm của nam ca sĩ. Chính vì thế, chuyện hẹn hò nhân ngày lễ tình nhân của Vương Nhất Bác Kỳ Mỹ Hợp được đưa ra để chuyển hướng truyền thông. Nghe nói rằng vợ của nam MC Uông Hàm có cổ phần trong công ty quản lý thần tượng có Vương Nhất Bác, vì vậy Vương Nhất Bác mới có thể là MC cố định của chương trình do chồng cô ấy làm MC. Ngành giải trí rất chú trọng đến các mối quan hệ nhân tế, gần đây, có người cố ý gây chuyện, sao tác Vương Nhất Bác và Triệu Lộ Tư, còn chuẩn bị tung bản thảo couple của hai người, công ty của hai người quen biết nhau, sau này có khả năng sẽ sắp xếp để hai người hợp tác, nhưng phía Vương Nhất Bác cũng không dại dột đến vậy, trước mắt chắc chắn sẽ không hợp tác. Công ty muốn nâng cao danh tiếng cho Vương Nhất Bác nên các thương vụ ngắn hạn đều đẩy cho Phạm Thừa Thừa, độ thảo luận của Phạm Thừa Thừa sẽ tăng rất nhanh. Sau này cậu ấy cũng sẽ đi con đường đẫm máu, Vương Nhất Bác có lẽ sẽ vui vẻ gia hạn hợp đồng với Nhạc Hoa, mà bản thân Nhạc Hoa cũng sẽ tận sức giữ cậu ấy lại, xét cho cùng công ty cũng chỉ có vài nghệ sĩ vừa có khả năng lại vừa nổi tiếng. Nếu giữ được Vương Nhất Bác thì lợi ích là 100%, tuy nhiên đúng là quyền quyết định nằm trong tay Vương Nhất Bác, sau khi hot lên cậu ấy cũng muốn được tự do hơn, cũng cần chút trầm lại để quy hoạch sự nghiệp đúng hướng. Vương Nhất Bác gần đây đang đàm phán phim điện ảnh, cách đây không lâu cậu động phải một miếng bánh của một vị tiểu sinh kia vẫn rất có bối cảnh trong giới, cho nên rất khó chịu, hiện tại đã liên hệ NT phát bản thảo đi bài hát cậu. Hợp đồng của Vương Nhất Bác và Nhạc Hoa sắp đến hạn, công ty của Châu Tấn và Trần Khôn cũng đang tiếp xúc cậu, muốn hợp tác với cậu. Bộ phim kia đầu năm muốn Vương Nhất Bác và Địch Lệ Nhiệt Ba hợp tác lại bắt đầu mời hai người bọn họ. Có tiếng nói nghi ngờ doanh số tạp chí của Châu Tấn và Vương Nhất Bác có bơm nước trong đó, thật ra chả có bơm nước gì đâu, Ken ăn tức ở ấy mà. Trong tất cả các bảng xếp hạng tạp chí thì 7 cái trong top 10 dường như đều là cậu ấy, đồ ngốc mới, bơm nước như vậy. Đoàn đội Vương Nhất Bác thật sự rất coi trọng lượng tiêu thụ tạp chí. Dẫu sao cũng đang hot, có fan lưu lượng mà nói là không để ý lượng tiêu thụ thì chính là bán không được chứ sao. Ngô Diệc Phàm và Vương Nhất Bác đang tranh một show, lưu lượng của hai người đều rất cao. Để xem thế lực của ai mạnh hơn, Vương Nhất Bác tham gia rất nhiều hoạt động thương mại, giá trị thương mại lại cao nên cậu ấy có không ít đối thủ. Những tài nguyên mà cậu ấy tiếp xúc luôn bị nhiều lưu lượng nhìn chằm chằm.
Hiện tại, Hồ Nhất Thiên muốn tìm người hợp tác thích hợp thì không dễ như trước nữa, bởi vì mấy năm nay lại xuất hiện nhiều lứa tiểu sinh mới, các tiểu hoa cũng có nhiều lựa chọn hơn. Mặt khác, những lời đánh giá Hồ Nhất Thiên không tốt như trước nữa, các tiểu hoa sợ cùng cậu ấy hợp tác sẽ ảnh hưởng đến chính mình, cho nên cậu ấy muốn tìm một sự hợp tác thích hợp quả là không dễ. Kiều Hân muốn cùng Hồ Nhất Thiên làm vợ chồng ở đoàn phim, nhưng Hồ Nhất Thiên cấm dục đã lâu, muốn chuyên tâm quay phim, không hề chấp nhận sự quyến rũ của cô ấy.